Xin chào tất cả các bạn, các thiết bị video thường rất đa dạng và phong phú về mẫu mã. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn một chiếc máy đặc biệt, có tên gọi là Laptop AV. Máy này được sản xuất vào năm 1989. Mặc dù gọi là laptop nhưng đây không phải là máy tính xách tay, không phải laptop, mà nó chính là một đầu video portable có trang bị một LCD 5 inch. Máy này chính là máy Hitachi, model là VT-NLC50. Máy này tôi mua cũng khá lâu rồi, cách đây 4 năm, lúc thời điểm còn sống ở Nhật. Lúc đi về mang nhiều đồ cho nên là cũng quên nó đi. Thì vừa rồi dọn kho rồi phát hiện ra, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về máy này. So với những đầu portable khác trên thị trường thì máy Hitachi VT-NLC50 này được thiết kế ở dạng mỏng, dẹp, rất nhỏ gọn, có cả tay xách nữa. Sở dĩ họ thiết kế như vậy là để khách hàng có thể là tiện mang theo ở các bữa dã ngoại nè, rồi quay phim hoặc là mang trên ô tô. Điểm nhấn của máy đó chính là có một màn hình LCD 5 inch. Khi tôi mua máy này về thì bên trong đây vẫn còn sách hướng dẫn sử dụng. Máy này có kích thước cực kỳ nhỏ gọn và rất nhẹ, chỉ có 3,3 kg mà thôi. Và đây chính là hộp phụ kiện đi theo máy. Trong đây sẽ có pin nè, đây chính là pin của máy. Rồi sẽ có cục sạc này sẽ đóng vai trò là nhiều adapter luôn. Chúng ta có thể dùng nguồn adapter từ cục sạc này để cắm vào dùng khi không có pin. Ngoài ra thì khi mua nó còn có thêm cả tai nghe nữa, nhưng mà do thất lạc đâu tôi cũng không rõ. Theo quan điểm cá nhân của tôi thì máy này cho hình ảnh rất đẹp và âm thanh nghe cực kỳ hay, cực kỳ sống động. Tuy nhiên tôi có một lời khuyên đối với các bạn là chúng ta nên hạn chế sử dụng những thiết bị portable của Hitachi, chẳng hạn như những đầu như thế này hoặc là những máy quay phim VHS cầm tay. Tại vì những mẫu Hitachi như vậy thường sử dụng linh kiện kém chất lượng, nhất là sử dụng những cái tụ nhôm hoặc là tụ hóa, rất dễ bị chảy nước. So với những đầu video thông thường cùng chức năng thì những cái máy portable cầm tay này nó nhỏ gọn, cho nên là phần mạch này tích hợp nhiều, mạch nó sẽ dày đặc và nhiệt tích tụ trong mạch rất nhiều dẫn đến là những cái linh kiện rất dễ bị lão hóa theo thời gian. Nếu mua những máy này mà bị lỗi thì chúng ta rất khó sửa chữa. Máy này được thiết kế dạng bay chuột, khi chúng ta nhấn eject thì hộp băng sẽ nhô lên và chúng ta cho băng vào. Lúc ở bên Nhật khi mua máy này về thì nó bị hỏng, không lên nguồn, không chạy được. Tôi cũng đã sửa nó rồi, thì dùng khoảng vài lần thì mang về Việt Nam. Để tôi thử phát một cuốn băng nè. Phía bên phải của LCD này sẽ có các biến trở dùng để chỉnh về độ sáng, độ tương phản và màu. Thì tùy thuộc vào điều kiện của môi trường của chúng ta có thể chỉnh làm sao cho quan sát thích hợp. Máy có trang bị một cái loa nhưng mà đây chỉ là loa mono mà thôi. Chúng ta chỉ nghe như vậy thôi, còn nếu như mà muốn nghe stereo hi-fi thì phải cắm headphone. Và đặc biệt là cái máy này cho âm thanh rất hay. Phần nắp phía sau của máy có thể tháo rời ra được. Và đây chính là nơi để pin. Ở đây có một cover, trong đây sẽ có cái jack cắm AV, AV in và AV out. Chúng ta có thể cắm với lại âm ly hoặc là monitor rời bên ngoài.
Và máy này còn có cả thêm anten nữa. Thiết kế của máy cũng khá là đẹp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem bên trong của máy. Bên trong máy được thiết kế dày đặc với nhiều mạch điện và dây tín hiệu. Và máy này có sử dụng chip dán. Sở dĩ họ sử dụng chip dán là để tiết kiệm diện tích của phần mạch điện. Tấm mạch bên phải này đó chính là mạch điều khiển hệ thống sạc vô, mạch video. Tấm mạch bên trái này đó chính là mạch dùng để điều khiển hiển thị LCD. Lúc bên Nhật khi mua máy này thì mà tôi cũng đã sửa rất nhiều ha. Tôi cũng có sửa một vài chỗ trên đây nè. Nó đa phần là bị hỏng những cái tụ nguồn, cho nên là máy này không hoạt động được. Đây chính là phía dưới của máy nè. Chúng ta có thể thấy rằng máy này sử dụng dàn cơ nhôm loại nhẹ. Loại dàn cơ này thường được áp dụng trong những máy quay phim VHS của Hitachi. Cái dàn cơ này có đặc tính là nhỏ gọn và rất nhẹ. Đây chính là tấm mạch điều khiển hệ thống sạc vô và mạch video. Và đây chính là khối nguồn tôi đã sửa những cái chỗ này thay những cái tụ ở đây. Phần bên trái này có những IC hybrid dùng để xử lý video, đó chính là IC chói và IC màu. Thường những máy Hitachi rất thích dùng những loại IC hybrid như vậy. Đây chính là phía dưới của dàn cơ, nhìn rất đẹp. Dàn cơ này còn khá mới. Chúng ta hiếm khi gặp dàn cơ này trong những máy dân dụng, đa phần nó chỉ dùng trong những máy quay phim mà thôi. Lúc mua máy này về tôi cũng đã thay dây Cora này rồi. Mạch bên trái này đó chính là mạch dùng để điều khiển hiển thị LCD. Và giữa những tấm mạch này nó sẽ liên kết với nhau bằng những cái sợi dây cáp bẹ như vậy. Những sợi dây này rất giòn, rất dễ gãy. Giả sử như khi sửa máy mà chúng ta gặp những sợi dây này là chúng ta phải nương tay, không thôi là nó sẽ bị gãy ngay. Ở đây cũng có những sợi cáp dùng để liên kết tín hiệu với lại LCD với lại mạch phía dưới. Mạch điện phía dưới này đó chính là tấm mạch Hi-Fi, tấm mạch xử lý audio. Ở trên đây có sử dụng chip là của Hitachi họ HA. Và đặc biệt là tôi rất thích âm thanh của máy này. Tiếng nó rất chi tiết, rất hay. Đây chính là cái loa mono mà thôi. So với những đầu video thông thường thì dạng portable này có kích thước nhỏ gọn, cho nên là cái phần mạch này được thiết kế dày đặc. Cho nên là những linh kiện này rất nhỏ. Chúng ta rất khó sửa chữa, là phát hiện lỗi như là đo tín hiệu. Máy này được thiết kế và sản xuất vào năm 1989. Thì vào thời điểm đấy thì cái máy này cũng được coi là một cái công nghệ cũng vượt trội rồi. Hiếm có một cái máy nào mà nhỏ gọn và tích hợp cả LCD như vậy. Do máy này tôi đã sửa từ rất lâu rồi, hiện tại nó đã chạy hoàn hảo, cho nên trong clip này tôi sẽ không đề cập đến vấn đề sửa chữa của máy này. Clip này chủ yếu là giới thiệu với các bạn về cái model Hitachi VT LC50 này mà thôi. Một chiếc máy cũng rất đặc biệt, portable nhỏ gọn, có tích hợp cả LCD 5 inch. Máy này cho hình ảnh và âm thanh rất tốt. Tuy nhiên tôi cũng khuyến cáo các bạn là không nên sử dụng những cái model như vậy, tại vì những cái máy portable hoặc là máy quay phim VHS của Hitachi thường sử dụng linh kiện rất kém. Những cái tụ nó khi mà nó bị rỉ nó sẽ làm ố mạch và chúng ta rất khó thay thế sửa chữa. Cảm ơn các bạn đã xem clip này. Lần sau tôi sẽ giới thiệu các bạn thêm những đầu video khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.